chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình Hachidiy. Hôm nay Chi sẽ làm DIY sticker chỉ với 10.000 đồng. Lý do tại sao nó rẻ như vậy thì mọi người xem hết video này sẽ biết nha. Trước khi DIY, Chi đã chọn và download những hình ảnh mà mình thích, sắp xếp chúng vào trong file Word rồi in màu ra. Cái này ngoài tiệm in tầm 3.000 một tấm giấy A4 thôi. Có 3 cách để DIY sticker. Cách đầu tiên, khi cắt những hình sticker bé bé ra, các bạn không cần phải cắt sát chi tiết đâu. Ta hãy để dành cho bước sau. Tiếp theo, khi dán cả hai mặt lên mặt chính của tấm giấy đề can màu trắng cỡ A5, giấy đề can và cuộn cả hai mặt cộng lại thì chỉ tầm 5.000 thôi. Dán sticker lên phần cả hai mặt. Rồi sau đó dùng keo trong khoảng to để dán chúng lại một lần nữa. Như vậy, hình sticker của chúng ta sẽ được bảo vệ tốt hơn, không sợ thấm nước. Các bạn nhớ miết đều bề mặt của sticker để cho chúng được láng mịn nha. Sau đó mọi người chỉ việc dùng kéo cắt sticker ra và tháo lớp màng đề can rồi dán vào những nơi mình thích. Thứ hai, mình sẽ cắt những dòng chữ mình thích từ bìa tạp chí. Dán mặt chữ vào trong keo trong suốt, cắt đi phần keo thừa. Đến khi ngâm chúng vào trong nước ấm khoảng 15 phút. Các bạn nhớ là phải nước ấm nha. Sau đó chị sẽ chà bỏ đi phần giấy thừa. Lúc này phần chữ mà mình mong muốn sẽ xuất hiện. Các bạn để cho nó tự khô thì lớp keo sẽ tự động dính trở lại.
Dạng sticker này thì thường được dán vào những chai lọ thủy tinh và hộp gỗ hơn là dán trên giấy. Cách DIY sticker thứ 3 thì dành cho những bạn không thể mua được giấy đề can và keo hay mặt. Đầu tiên chị sẽ cắt những cái hình sticker mà mình thích ra, rồi dùng một tờ giấy lót với bề mặt láng mịn không dính. Các bạn có thể dùng tấm bìa kính đôi vỡ cũng được nha, rồi dán keo trong lên cái mặt không dính của tờ giấy ấy. Sau đó dùng hồ khô để dán những sticker vào. Bởi vì chỉ cần sticker ở yên một chỗ cho nên keo hay là hồ khô thì đều được. Sau đó lại dán chồng một lớp keo trong lên mặt của sticker để tạo lớp bảo vệ cho nó. Các bạn nhớ dùng tay miết thật kỹ viền của sticker để cho chúng không bị bong trong quá trình sử dụng. Khi cắt sticker ra, mọi người lưu ý là không nên cắt quá sát mép. Sau cùng, chị sẽ tháo lớp giấy không dính khi nãy ra, dán sticker vào miếng bìa hồ sơ nhỏ đã cắt sẵn để chúng trong nhóm sticker mua ngoài tiệm hơn. Bước này thì chị làm thêm thôi cho nên là mọi người không cần làm cũng được. Khi xài thì chỉ việc gỡ sticker ra và dán vào vở hay hộp gỗ để trang trí thôi nè. Vừa rồi là 3 cách DIY stickers. Mọi người thấy thế nào? Vừa đơn giản lại vừa đẹp đúng không? Nhớ like và subscribe cho kênh Hachidiy này nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.